Không biết hồi nhỏ bạn có hay rủ đám bạn trong xóm cùng chơi mấy trò dân gian, hò hét thật to mấy bài đồng dao như nôn na nôn nống, tập tầm vâu, thả đỉa ba ba, chi chi chành chành. Những câu từ đơn giản, dễ học lại có vần điệu vui nhộn khiến chúng tôi thuộc bài khá nhanh. Thậm chí có đứa mới chơi một lần là đã có thể nhớ và trở thành một người nghiền chơi các trò dân gian. Sau này khi lớn lên, bên cạnh việc xem các bạn nhỏ chơi các trò dân gian, tôi còn thích tìm hiểu về nguồn gốc các bài đồng dao, như việc thấy mình đọc nhiều câu sai trong chi chi chành chành. Bên cạnh đó, tôi cũng ngỡ ngàng khi thấy nhiều quan điểm cho rằng một số bài đồng dao có xuất xứ khá đáng sợ và kinh dị, như bài Bắc Kim Thang hay Cô dâu chú rể, nói về việc ma da bắt hồn người khi đi qua sông. Cô dâu chú rể đội dế lên đầu, đi qua đầu cầu, đánh rơi nải chuối, cô dâu chết đuối, chú rể khóc nhè, tè he chân rụt. Còn với rung răng rung rẻ, đó lại là câu chuyện về việc bắt hồn. Ngày xưa nước ta còn nhiều khó khăn, số lượng người nghèo nhiều vô số kể, trong khi đó số lượng người có của ăn của để chỉ đếm trên đầu ngón tay. Tại một vùng nông thôn khó khăn vào dạng bậc nhất ở nước ta, người dân tuy làm lụng vất vả suốt cả ngày nhưng cũng chẳng đủ ăn. Những đứa trẻ ở đây hầu hết không được đi học mà phải ở nhà phụ giúp cha mẹ làm đồng, chăn trâu, mò cua bắt ốc. Khoai thì là anh cả trong một gia đình có 5 anh chị em. 5 đứa út chào đời, bố cậu không may bị bệnh nặng, nằm liệt giường. Người mẹ phải gánh vác mọi chuyện trong nhà. Khoai cùng Sắn, hai người con lớn nhất, thường cùng nhau phụ giúp bố mẹ các việc trong nhà. Sáng thì đi chăn trâu cắt cỏ thuê, tối thì ra đồng bắt ếch để bán kiếm tiền. Bỗng một đêm, Thóc, cô con gái thứ tư, nói với mẹ rằng: Mẹ ơi, con thấy có ông nào đen xì đứng ngoài cửa nhà mình rồi đi theo các anh kìa. Người mẹ nhoài người ra nhìn nhưng không thấy ai, nên chỉ nghĩ đó là trí tưởng tượng của đứa trẻ, nên lại khuyên con tiếp tục trông em. Mấy ngày sau, vào một đêm trăng thanh gió mát, người mẹ bất ngờ được Khoai cùng dân làng chạy đến thông báo là Sắn đã bị đuối nước khi đi bắt ếch. Có một điều kỳ lạ là vũng nước rất nông, chỉ qua bắp chân của đứa nhỏ một chút. Sự ra đi đột ngột của đứa con khiến người mẹ vô cùng đau đớn. Khoai thì khá dằn vặt vì không trông em cẩn thận để dẫn đến cơ sự đáng buồn này. Nó bảo hai đứa chia nhau hai bên đi bắt ếch, thế mà lúc quay lại gọi em đã thấy em không còn nữa. Sau đám tang của cậu thứ hai chưa lâu thì vào một đêm nọ, người mẹ lại nhận được tin Khoai bị ngất và nằm ngoài ruộng. Cậu được đưa về nhà nhưng hơi thở lại vô cùng yếu ớt. Thầy lang trong làng sau khi khám bệnh lắc đầu bó tay, bảo rằng số mệnh của cậu bé đành do trời định đoạt. Nghe đến đó, cha mẹ cậu bé tội nghiệp chỉ có thể bất lực và buồn rầu thương xót đứa con của mình. Đêm hôm sau, khi người mẹ đang chăm sóc cho Khoai thì Thóc sợ hãi chạy đến và bảo: Người đàn ông áo đen lại tới rủ con đi bắt ếch, đi chơi với anh Khoai, anh Sắn. Mỗi tội ông ta cứ gọi tên con là cóc, gà, dê nào đó nên con không đi theo. Người mẹ vội vã mở cửa ngó quanh nhưng không thấy ai cả. Bà quay sang thấy Thóc cứ ngồi thụp xuống đất. Nó bảo rằng ông ta chỉ có thể nhìn trên cao nên không thấy nó khi ngồi thấp. Lúc này người mẹ vô cùng lo lắng với biểu hiện của con. Tuy nhiên bà vẫn quyết định tin nó nên đóng chặt cửa, cấm các con không được ra ngoài khi đêm xuống. Từ khi Khoai bị ốm đột ngột, người làng vẫn thường hay đến thăm hỏi. Vào buổi sáng thứ hai, có bà lão mù tới mà bảo rằng hai đứa trẻ nhà con vì đi đêm nên bị ác linh bắt mất hồn. Có lẽ nhờ phước đức tổ tiên nên còn níu kéo được một ít hồn phách cho Khoai. Tuy nhiên ta khuyên con nên sớm làm lễ xin tổ tiên trợ giúp mà dẫn đủ hồn vía của thằng bé trở về, kẻo để lâu mọi chuyện sẽ càng thêm tồi tệ. Nghe bà lão nói vậy, người mẹ cũng tâm sự về chuyện người đàn ông đen xì mà Thóc chia sẻ. Bà lão nghe xong khuyên người mẹ không được cho đám trẻ trong nhà ra ngoài khi đêm xuống. Nếu có ra ngoài không được gọi tên thật, kẻo bị ác linh bắt hồn. Ngay sau đó, người mẹ liền ra vườn chặt mấy nải chuối. Bà vừa thắp hương trong nhà, vừa chạy ra chỗ Khoai xỉu để thắp hương, cầu xin tổ tiên giúp đỡ gia đình và tính mạng của đứa trẻ. Ngay đêm ấy, bà có một giấc mơ rất kỳ lạ. Nhìn thấy trước cửa nhà là hai bóng hình rất to lớn, một nam, một nữ, khuôn mặt ướt nhẹp, toàn thân có vài vết máu. Trên tay hai người nắm chặt lấy một đứa trẻ trông giống như Khoai của chị nhưng nhợt nhạt hơn nhiều.
Sau đó họ đưa cho chị đứa bé và bảo rằng 10 ngày sau, vào ban đêm, dù cho có chuyện gì cũng không được để cho Khoai ra ngoài, và tuyệt đối không được mở cửa nhà. Sau đó, tiếng sấm vang lên rùng trời khiến người mẹ giật mình tỉnh dậy. Sáng tinh mơ hôm sau, Khoai bất chợt tỉnh dậy sau cơn mê man. Người mẹ hết sức mừng rỡ. Sau khi ăn được bát cháo nóng, cậu bé liền kể rằng đêm ấy đi sỏi ếch, con thấy một người đàn ông đen xì đứng từ xa vẫy gọi: Khoai ơi, lại đây bắt ếch này, ở đây nhiều ếch lắm. Bắt về bán lấy tiền cho cả nhà có bữa ăn ngon. Ngay sau đó, những tiếng ếch kêu rầm trời liên hồi. Vì ông ta gọi đúng tên con, nên con dù có chút sợ nhưng vẫn đi theo. Khi đến gần ông ấy, tự dưng con cứ thế mà đi theo lão trên một con đường rất lạ, âm u và đáng sợ. Đi lâu lắm, con muốn về nhưng không sao điều khiển được cơ thể. Có hỏi người đàn ông đó thì ông ta cũng chẳng trả lời. Tới một cái cổng lớn, người đó liền quay lại con và hỏi: Ba đứa em khác của mày tên là gì? Sợ ông ta sẽ làm hại các em của mình, con liền nói dối là 3 người em tên Cóc, Dê và Gà. Cóc thì ở nhà, Dê thì đi học, Gà thì ở trong bếp. Dứt lời, ông ta bảo con đợi một chút, còn mình chạy tới mở cái cửa. Cái cổng vừa mới hé ra, con đã nghe thấy tiếng la hét, tiếng khóc than của rất nhiều đứa trẻ. Con sợ lắm, muốn bỏ chạy nhưng chân cứ như bị đóng băng. Lúc này, 2 người lạ mặt bỗng nhiên xuất hiện, giật lấy tay con. Họ bảo mình là cậu, là mợ của bố, hỏi con có muốn về với bố mẹ, với các em hay không. Con vội vàng khóc than xin cho được về quê. Lập tức chân con có thể cử động. Mỗi ông bà cầm lấy một tay của con mà kéo đi. Chúng con đã chạy rất nhanh vì ngay sau lưng là người đàn ông đang đuổi theo đằng sau. Ông ta cứ hét lên rằng tới đây rồi thì không được về nữa, rằng sắn đang đợi con chơi chung. Nhưng con và ông bà vẫn cố chạy trong sợ hãi. Con cứ chạy mãi, rồi bất chợt con té ngã và thấy mình đang ở trong nhà. Người mẹ ôm con vào lòng, vừa mừng vừa sợ. Vậy là cơn ác mộng của con và giấc mơ của bà đang dần hòa vào nhau thành một câu chuyện đầy đủ. Thằng nào mà 2 người đêm qua bà thấy khá quen. Có lẽ con bà đã thật sự bị cướp hồn, may được tổ tiên hỗ trợ mà có cơ hội sống sót. Nhớ lời cậu mợ dặn trong mơ, mỗi khi đêm xuống, người mẹ lập tức đóng cửa, không mở cửa cho bất kỳ ai, kể cả là bạn bè hay người thân trong gia đình. Và sự thật là đêm nào cũng sẽ có tiếng gõ cửa. Người bên ngoài dùng đủ mọi cách nói chuyện, đến giận hờn trách móc để mong bà hay mấy đứa nhỏ có thể mở cửa, nhưng bà vẫn dứt khoát từ chối. Đến ngày thứ 10, tiếng đập cửa một lần nữa vang lên, nhưng mạnh mẽ và dữ dội vô cùng, như thể là người bên ngoài đang muốn đập phá mà xông vào. Hóc ôm mẹ khóc lóc, bảo rằng qua những lỗ hổng trên tường, nó thấy người đàn ông đen xì đang ở bên ngoài, khuôn mặt vô cùng hung tợn. Lão gào thét, bảo gia đình phải nộp anh Khoai để lão được đầu thai. Dứt lời, nó ngồi xuống đất như mọi lần, bảo rằng để tránh ông ta nhìn thấy. Thấy vậy, người mẹ cũng bảo các con làm theo. Họ ôm nhau, miệng không ngừng cầu xin gia tiên phù hộ để bảo vệ cho mình. Đêm cũng qua đi, đến sáng hôm sau, người mẹ và mấy đứa con mới dám bước ra khỏi nhà. Họ thấy lúc này trong sân có rất nhiều vết chân, rau thì bị dẫm nát, khung cảnh hỗn độn, tàn tạ như vừa bị một trận cuồng phong quét qua. Tuy nhiên thì sau đêm đó, những hiện tượng lạ không còn diễn ra nữa. Câu chuyện kỳ lạ diễn ra với gia đình và sự thoát chết thần kỳ của cậu con cả đã dần lan rộng ra các vùng xung quanh. Cũng từ đó, người mẹ không còn cho những đứa con ra đồng vào ban đêm một mình nữa. Những gia đình khác cũng thấy vậy mà khuyên các con, nếu ai lỡ đi đêm cũng không được gọi tên thật của nhau, kẻo ma quỷ có biết lại tìm cách tiếp cận mà bắt hồn. Vậy đấy, từ một câu đồng dao quen thuộc, nhiều câu chuyện kinh dị đã được vẽ ra với nhiều phiên bản khác nhau. Tuy vậy, tôi vẫn thấy đó chỉ là sản phẩm của một chút trí tưởng tượng của người lớn áp vào những câu từ. Vậy nên, cứ để trẻ con được vô tư trong trò chơi của mình mà thôi. Rung răng rung rẻ, dắt trẻ đi chơi, đến ngõ nhà trời, lạy cậu lạy mợ, cho cháu về quê, cho dê đi học, cho cóc ở nhà, cho gà bới bếp, ù ù ập, đóng sập cửa vào.